Chịu khó nhá, mọi người chịu khó xe nha. Sau cái buổi live ngày hôm nay thì sẽ còn khá lâu nữa, sẽ còn khoảng tầm một vài tuần nữa thì Phong mới lên lại, nên là cần nhất là mọi người chúng ta ủng hộ nhiệt tình lên một chút nhá. 18.300 người rồi. Để xem bao nhiêu nào, Phong sẽ đếm số lượng người Đây có bạn Phú Doãn, bạn ấy nói là khi chưa hát đợi hát để nghe xem có hay không, hát không bằng Hoa Vinh mà. Thực ra thì bạn Hoa Vinh thì bạn ấy live ấy, bạn ấy hát qua cái mic và bạn có dùng bằng cái phần mềm. Thì phần mềm đó là Auto-Tune. Thì Auto-Tune nó có một cái chức năng đó là chỉnh phô giọng, và khi mà những cái nốt tụt ấy thì có thể kéo lên để căng được cái nốt đó hơn. Thế nên các bạn mọi người nghe thì rất cái vocal rất là đẹp. Đó. Còn nếu như mà hát bo như Bin với Phong ấy thì các bạn mới có thể so sánh được. Đấy. Hoa Vinh biết hôm giọng qua thật nha. có gọi điện nói là anh Phong sắp tới em vào Sài Gòn và chắc chắn là hôm nào Phong sẽ mời Hoa Vinh, hai anh em sẽ live một bữa. Lúc đó Và mọi người sẽ đánh giá xem nhé. lúc hai anh em sát live cùng với nhau và sẽ dành một buổi để livestream để hát cho tất cả các bạn nghe. Và thực ra thì hai anh em cũng đã biết nhau khoảng tầm 3 đến 4 năm về trước rồi. Lần đó thì Châu Khải Phong và Trịnh Đình Quang có ra Hà Nội đi biểu diễn ở ngoài đấy, thì có đến nhà Hoa Vinh chơi một lần rồi, nhưng mà không ngờ là Hoa Vinh lại hôm nay lại nổi tiếng. Tại vì lần đó thì cậu ấy chỉ là gọi là ở nhà hát qua loa và hát chơi thôi, chứ không có nghĩ là mình sẽ nổi tiếng hay là một cái gì đó lớn lao để thành một ngôi sao. Nhưng mà trong cái thời gian vừa rồi thì khi mà bạn ấy lên Facebook bạn ấy hát thì được sự yêu mến của rất là nhiều các bạn ở trên cộng đồng Facebook, và vô tình là bạn ấy nổi tiếng trong một thời gian rất là nhanh. Thì trong đó thì có hát một vài ca khúc của Chu Bin, cũng có hát một vài ca khúc của Châu Khải Phong. Đó. Thì thực ra đối với một người nghệ sĩ như Phong thì phải nói rằng là có một vài bạn nào đó mà ví dụ như mà giọng tốt như Hoa Vinh mà hát những cái ca khúc của mình thì cảm thấy rất là hạnh phúc. Tại vì là họ đã sử dụng những cái ca khúc của mình để hát cho mọi người nghe, để hát cho khán giả nghe. Đấy. Và đặc biệt là đã đưa cái sản phẩm của mình để đến với tất cả các bạn. Nhờ có Hoa Vinh và có rất là nhiều những cái bạn cover những cái bài hát của Châu Khải Phong và Chu Bin thì các bạn mới biết nhiều hơn những cái ca khúc này. Tại vì cùng một lúc thì không thể là cái sản phẩm này nó lan tỏa được tất cả các kênh mạng được, và cần nhất đó chính là sự ủng hộ của tất cả các bạn. Đặc biệt là như trong buổi tối ngày hôm nay thì các bạn biết rằng là để mà cái ca khúc mới nhất của Phong mà được lan tỏa nhanh nhất thì điều quan trọng là lát nữa khi mà Phong update cái bài hát này lên thì mọi người phải vào nghe, và khi nghe xong rồi các bạn phải cho ý kiến, phải comment, phải chia sẻ, dù hay hay dù dở thì các bạn phải cho ý kiến. Các bạn phải làm một điều gì đó để cảm thấy rằng là mình đang ủng hộ Châu Khải Phong, để Phong cảm thấy rằng là những cái bài hát tiếp theo Phong có động lực để Phong làm tốt hơn. Phong sẽ thay đổi nhiều hơn để phù hợp với cái thị hiếu của tất cả các bạn. Bây giờ đã là 20k rồi em ơi. 20.000 rồi đúng không? Và mọi người đang